tác phẩm. Mãng xà đang mặc cái áo giáp của Phúc. Đây, đây là con mãng xà màu xanh đây, đang khoác chiếc áo giáp Húc đấy, siêu nhân Húc đấy. Mãng xà, bố chọn khủng long T-Rex. Mà chưa chết nhưng mà nó rất là yếu rồi. Yeah. Làm gì còn 100 nữa, nó còn rất là ít nữa rồi. Khủng long T-Rex nhiều hơn. Ừ.
Rex sẽ thắng thôi. Ui, cú ngọn màu đầu này. Các bạn cùng xem cú ngọn màu đầu của khủng long T-Rex. Sợ quá nhờ. Oh my god. Nó đang bị khủng long T-Rex đang bị con chan cắn kìa. Cuộc chiến này rất là căng go đấy. Cắn vào đuôi khủng long T-Rex rồi. Mãng xà này. Mãng xà là con rắn. Vâng, nó cắn vào đuôi khủng long T-Rex kìa. Ui. Con mạng xà đang cắn vào đuôi T-Rex. Đúng rồi. Đi bằng con mạng xà. Ui. Đúng rồi. Ui. Quả. Đấy, con T-Rex hôm nay yếu nhỉ. Hôm nay như nó không được cắn hay sao ấy. Rồi, cắn đi. Chiến đấu mạnh lên khủng long ơi, khủng long mọi chúa ơi, cắn mạnh lên, rồi. Đang giành lấy những, ui. Không phải giành chiến thắng. Con chả, con mãng xà nó rất to nên nó rất di chuyển và nó cuốn theo con khủng long mọi chúa luôn. Ui, nó uốn lượn luôn các bạn ạ. Nó hất bay con khủng long mọi chúa ra. Mạnh mẽ lên các bạn ơi. Yeah. Chà. Vâng. Hãy xem sức mạnh của con khủng long mọi chúa để đánh giành con mãng xà này. Thần húc không thể chơi lại với Superman của ta T-Rex đâu. Đấy, con T-Rex nó cắn vào người con rắn húc này. Rắn khổng lồ đấy, hay còn gọi là mãng xà đấy. Con chăn dài. Rồi. Mãng xà gần chết. Nên khủng long Superman sẽ giành chiến thắng. Đây là áo giáp đấy. Nào, con long T-Rex cố lên. Người ta gọi là khủng long T-Rex cố lên. T-Rex cắn vào đầu con mãng xà đấy. Vâng, cố lên các bạn ơi. Vâng, cố lên các bạn ơi. Khủng
Long Mạo Chúa T-Rex Superman đây. Ui, nó cắn ngang người con khủng long T-Rex của chúng ta rồi, làm thế nào bây giờ? Ui. Xa xa. Vâng, thế là con khủng long Mạo Chúa đã giành chiến thắng hay sao? Không. Vẫn chưa. Cố lên, nó đang cắn vào đầu rồi. Chà, cú cắn vào người con khủng long Mạo Chúa các bạn kìa. Cố lên. Cắn này. Vâng, đã đánh con răn rơi xuống với bị vực sâu rồi. Xin chúc mừng khủng long T-Rex nha. Bye bye. Bye bye.